Mình biết là có rất nhiều bạn mong chờ chiếc video review chi tiết về máy tính bảng Magic Dragon Pad này từ mình. Và mình cũng đã có hơn 2 tuần để trải nghiệm và cũng như là làm một chiếc video review thật là chi tiết về chiếc bản vẽ mới này của XP Pen. Không chỉ nổi trội tính năng về vẽ và đồ họa, Magic Dragon Pad còn là một chiếc máy tính bảng hoạt động độc lập với nhiều tính năng khác phục vụ cho việc học tập, take note, làm việc, giải trí và chơi game nữa. Với một chiếc máy tính bảng gọn gàng, chưa đến 600GB, bạn có thể mang theo em Magic Dragon Pad này đến bất cứ đâu với thời gian sử dụng lên đến 8000 mAh. Vậy thì cụ thể chiếc máy tính bảng này sẽ có những tính năng gì và tại sao Magic Dragon Pad lại là một chiếc máy tính bảng chuyên về vẽ thì mình sẽ nói chi tiết ở trong video này nha. Nhớ xem đến cuối video bởi vì mình sẽ có một chiếc deal giảm giá cho các bạn fan của XP Pen đấy. Từ cuối năm 2023 thì XP Pen đã nhá hàng một chiếc máy tính bảng có tính năng vẽ chuyên nghiệp và phục vụ cho việc đồ họa, nhất là với các bạn dân vẽ digital. Khi mà unbox bản vẽ này thì mình thấy khá là bất ngờ về cái độ gọn gàng cũng như là cái màn hình có cái viền mỏng bo tròn. XP Pen là một cái hãng chuyên về bản vẽ với các sản phẩm phục vụ cho ngành đồ họa chất lượng cao. Vì vậy cho nên là màn hình của Magic Dragon Pad sẽ là loại màn hình lì với lớp màng chống lá và con nghệ X-Paper Display cho bạn một trải nghiệm như là vẽ trên bề mặt giấy. Có thể thấy là cái màn hình của Magic Dragon Pad này sẽ chống lóa và không có bóng như các thiết bị điện tử thông thường mà mình có. Ngoài ra thì theo thông tin từ hãng và với trải nghiệm của cá nhân mình thì cái màn hình của Magic Dragon Pad này sẽ giúp giảm ánh sáng xanh cũng như là chống trầy trong cái quá trình mà chúng ta sử dụng. Chúng ta sẽ có 4 loa ngoài ở hai bên máy, camera trước 8 megapixel và camera sau 13 megapixel. Ngoài ra thì có khe cắm mở rộng bộ nhớ lên đến 512GB. Đi kèm với máy thì sẽ có cốc sạc cho thiết bị. Magic Dragon Pad thì sẽ có sẵn case bảo vệ, một chiếc bao tay, một bộ ngồi dự phòng và bút cảm ứng không sạc chuyên nghiệp của XP Pen. Magic Dragon Pad thì có đầy đủ các tính năng của một máy tính bảng nhà hiệu hành Android OS 12 với bộ nhớ RAM 8GB và ROM 256GB. Bạn có thể giải trí với nhiều cái ứng dụng ví dụ như là YouTube nè, lướt TikTok nè, lướt Facebook và IG với một cái màn hình IPS siêu nét có độ phân giải lên đến 2K. Với các cái tác vụ như là chơi game thì mình không phải là một cái dân đam mê game cho nên là mình chỉ chơi những cái tựa game nhẹ nhàng. Ở đây thì mình có test với các tựa game như là Legend of Me 2, các tựa game cozy đơn giản nhẹ nhàng và đều cho mình một cái trải nghiệm mượt mà không hề giật lag. Với bút cảm ứng của Magic Dragon Pad thì bạn có thể sử dụng các ứng dụng để mà take note nè, học tập và cũng như là lưu trữ thông tin nhanh chóng, cực kỳ gọn gàng chỉ trong một thiết bị. Ngoài ra thì còn có rất là nhiều tính năng khác, ví dụ như là thu nhỏ, chia đôi màn hình để thực hiện nhiều tác vụ cùng lúc, multitask, biến chiếc máy tính bảng thành một chiếc PC đơn giản thông qua chế độ PC, kết nối với laptop hoặc đa thiết bị thông qua SpaceDeck. Tính năng NXT Vision sẽ cho phép bạn nâng cấp hình ảnh, màu sắc và độ tương phản khi xem phim, chơi game. Ngoài ra thì còn có chế độ đọc sách để bảo vệ mắt cũng được tích hợp ở trong ứng dụng này. Là một chiếc máy tính bảng chuyên về vẽ thì Magic Dragon Pad sử dụng màn hình IPS LCD với phổ màu rộng lên tới 16,77 triệu màu, giải màu rộng 109% sRGB tương đương 82% Adobe RGB, hiển thị màu sắc chuẩn và chân thực hơn. Ngoài chống lóa và hạn chế ánh sáng xanh thì lớp màng này sẽ có tính năng chống trầy và bám vân tay, giữ cho thiết bị của các bạn có một bề mặt sạch sẽ như mới. Trải nghiệm này thì tương tự như trên con bản vẽ Active 14 Gen 2 mà mình đang sử dụng. Sau khi mà sử dụng suốt nhiều tháng thì bề mặt bản vẽ vẫn không có vết xước và mình cực kỳ thích điều này luôn. Như vậy thì với một cái tấm hình có độ màu cao, bạn hoàn toàn có thể yên tâm là bạn đang vẽ trên thiết bị có độ lệch màu thấp. Và khi mà bạn tải hình lên trên các thiết bị chuyên về đồ họa thì nó sẽ ít bị lệch màu hơn. So với các dòng bút cảm ứng khác trên thị trường thì mình tin chắc rằng bút của Magic Dragon Pad sẽ làm cho bạn thấy rõ cái sự khác biệt. XP Pen có một dòng bút X3 Pro Stylus không sạc và có lực nhấn lên đến 16.384 level, cao gấp đôi các cái dòng bút cảm ứng cho vẽ hiện tại. Độ nhạy và độ phản hồi cao sẽ giúp cho bạn dễ dàng điều khiển lực nhấn khi mà mình vẽ. Một cái phát hiện thú vị của mình khi mà sử dụng bút cảm ứng trên Magic Dragon Pad đó là bút của Active 14 cũng sẽ hoạt động được trên nó. Thậm chí là mình thấy là cầm nó sẽ thuận tay hơn cả bút của Magic Dragon Pad. Trên hông bút này chúng ta sẽ có một cái nút nhỏ dùng để gán phím tắt khi mà sử dụng. Và khi vẽ bạn hoàn toàn có thể chỉnh lực nhấn tại phần setting của ứng dụng để phù hợp với bản thân hơn. Bút sẽ không cần phải sạc cho nên là bạn yên tâm sử dụng bút thoải mái nha. Hãng còn có tặng kèm rất là nhiều ngòi dự phòng để mà thay thế trong trường hợp ngòi của bạn bị mòn rồi đó. Ok, bây giờ thì mình sẽ đi sâu vào trải nghiệm vẽ của mình trên Magic Dragon Pad nhiều hơn để các bạn có thể cân nhắc lựa chọn nhé. Về các app để mà vẽ thì các bạn có thể tải rất là nhiều app chuyên nghiệp về để vẽ trên Android, ví dụ như là Ibis Pen nè, Media Pen. Và mình thì thường dùng nhất là Clip Studio. Đây là một cái top app chuyên vẽ có tính phí ở trên Windows và cả Android và được rất là nhiều artist chuyên nghiệp lựa chọn. Và khi mà mình sử dụng Clip Studio Pen trên bản vẽ Magic Dragon Pad thì mình vẫn có thể vào phần Studio nè, phần Asset để mà tải brush. Và các tính năng cơ bản ở trên Clip Studio Pen thì tương tự như là trên Clip Studio Pen bản PC.
App Clip Studio Pen thì sẽ có dung lượng lên đến hơn 1 GB khi mà các bạn tải về máy. Đây cũng là một cái app khá là nặng, nhưng mà những cái tác vụ khi mà mình vẽ thì đều khá là mượt mà. Chúng ta sẽ có các thao tác ví dụ như là chạm 2 lần để undo hoặc là xoay, lật thì đều có thể thực hiện bằng tay. Ngoài ra thì còn có các cái phím ví dụ như là Control nè, Shift nè, Space ảo khi mà các bạn vẽ trên Clip Studio Pen. Bạn hoàn toàn có thể xuất file CPS nè, video timelapse nè, hình ảnh với nhiều định dạng thông qua phần file Operation and Share. Như vậy thì bạn có thể tải file gốc lên trên máy tính bàn hoặc là laptop để mà mình có thể làm việc song song trong cái quá trình vẽ giữa bản vẽ và máy tính ha. Thời lượng pin của máy thì khá là trâu, 8000 mAh đủ để bạn vẽ liên tục hàng tiếng đồng hồ khi mà ra ngoài mà không sợ hết pin. Cổng sạc thì cũng là cổng sạc Type-C, cho nên là bạn có thể yên tâm khi mà mang máy ra bên ngoài làm việc ha. Tỷ lệ màn hình của chiếc máy tính bảng này sẽ là 32 và kích thước là 12,2 inch. Với cái kích thước và cái vùng làm việc như thế này sẽ giúp cho mình thoải mái hơn khi mà vẽ so với lại những cái loại màn hình máy tính bảng dạng chữ nhật dài. Bút thì theo mình thấy là nó khá là nhỏ và gọn. Mình thì vẫn thích dùng bút to khi mà vẽ hơn bởi vì nó đầm tay. Sau một cái thời gian vẽ thì mình cũng đã quen với các thao tác trên Magic Drawing Pad và cũng không quá là khó để các bạn làm quen với việc là vừa cảm ứng tay và vừa cảm ứng bút khi mà vẽ đâu. Mình sẽ thường setting lực nhấn ở mức thấp nhất, vì vậy cho nên là các bạn có thể thấy rõ sự thay đổi độ đậm và nhạt ở đây nó rất là nhạy luôn. Ngoài ra khi mà vẽ thì mình thấy là nó sẽ hơi chậm một chút. Nếu như mà bạn sử dụng một cái canva quá là to thì khi mà bạn xoay hoặc là phóng to thu nhỏ hình vẽ thì máy sẽ xử lý hơi chậm hơn so với lại cái thao tác mà bạn xoay. Mình cũng có hỏi hãng và hãng cũng nói đây là bình thường, cho nên là các bạn cũng không cần phải quá là lo nhé. Và yên tâm là trong cái quá trình vẽ thì các bạn vẫn có thể zoom và phóng to thu nhỏ bình thường. Đó là một số cái trải nghiệm của mình với bản vẽ Magic Drawing Pad. Các bạn có thể tham khảo thông tin thêm trên trang chủ của XP Pen Việt Nam mà mình sẽ để link ở bên dưới cho các bạn tham khảo. Bên cạnh đó thì mình có một chiếc mã giảm giá 5% dành cho những bạn nào mà mua sản phẩm của XP Pen thông qua cái link bên dưới mà mình đã để sẵn. Các bạn nhớ add mã để được discount khi mua nha. Ok, video review của mình sẽ đến đây thôi. Và nếu như mà bạn nào mà còn có những thắc mắc cần giải đáp về chiếc bản vẽ Magic Drawing Pad này thì các bạn có thể để lại comment ở bên dưới, mình sẽ cố gắng trả lời cho các bạn nha. Bye bye, see ya!